Thưa các bạn, clip này chúng tôi xin mời các bạn nghe tản văn Nắng mưa trên miền ký ức của tác giả Nguyễn Thị Hải, đăng trên trang vanhoadoisong.vn. Mời các bạn cùng nghe. Tháng 5 bắt đầu bằng một ngày đầy nắng lao sao, nắng vàng ươm trên cánh đồng lúa đương vào vụ chín, hồng thắm trên đóa sen thanh khiết dịu dàng và đỏ rực trên cây phượng già cuối phố. Tháng năm ồn ã bởi dàn đồng ca của ve sầu, gợi trong lòng người nhiều da diết khôn nguôi về mùa hạ cuối cùng của một thời không thể nào quên. Mùa hạ ấy xa rồi, trường xưa còn đó, hàng cây ghế đá, bảng đen phân trắng và bóng dáng cô, thầy. Bạn cũ giờ ở nơi nào, phương trời nào có nhớ. Tháng năm có thôi thúc người tìm về những ngày xưa, về khoảng trời thanh xuân trong veo và đẹp đẽ nhất. Cái thời học hành vất vả, thức bao đêm, cặm cụi bên trang sách và trăn trở về chặng đường phía trước. Với ta, ngày ấy thì đấy là những suy nghĩ đầu tiên, thực sự nghiêm túc và đầy trách nhiệm về tương lai của chính mình, là bước ngoặt quan trọng để cuộc đời sang trang mới. 12 năm đèn sách, công lao thầy cô, tất cả không thể thành công dã tràng. Ta và chúng bạn ngày ấy, tuy mỗi người một ước mơ khát vọng, nhưng đều giống nhau ở ý chí và niềm tin, học vì một tương lai tươi sáng. Ai cũng nỗ lực hết mình, cháy hết mình cho những đam mê. Vậy nên mùa hạ cuối cùng còn ở mãi trong tim, dù thời gian trôi qua nắng mưa đắp đổi, dù dòng lưu bút xưa mờ phai dấu mực. Tháng năm mang trong mình nỗi nhớ không tên, thứ tình cảm vu vơ không đầu không cuối. Chẳng biết có phải yêu hay chỉ một chút ngộ nhận đầu đời, ánh mắt nhìn bối rối. Có một thoáng nhớ nhung, một chút dỗi hờn. Mùa hạ cuối cùng, thời gian trôi vội vã. Thôi, đành để những rung cảm ấy ngủ yên. Lời con tim chưa nói ngày ấy câm nín đến bây giờ. Tháng năm, giấu trong sâu thẳm tâm can, đôi mắt trong veo và nụ cười đẹp tựa nắng mai. Tháng năm đâu chỉ nắng mà còn có mưa, cơn mưa giông đầu mùa bất chợt đến, bất chợt đi, nhanh không ngờ được. Dù nhanh cũng đủ làm không gian dịu mát, làm lòng người lắng lại, trùng xuống nao nao một nỗi niềm. Ta chạm tay vào mưa như chạm vào giông gió đầu đời. Ta vẫn nhớ cảm giác sợ hãi suýt gục ngã. May nhờ sự nhẫn nại, ta đã vượt qua những tháng ngày khốn khó, từ đó mà trưởng thành hơn. Và bây giờ, dẫu giông tố bão bùng, thay vì trốn chạy, ta sẵn sàng đối mặt, bình thản đón nhận. Bởi ta biết mây đen bay đi, ánh dương sẽ bừng lên rạng rỡ. Mưa tháng năm, tiếng mưa như khúc nhạc buồn muôn thuở, là nước mắt của ông trời khóc chuyện thế nhân, là nước mắt của kẻ thiếu vắng tình thương hơi ấm mẹ cha. Ai mất cha mất mẹ rồi mới thấu nỗi đau gặm nhấm hàng đêm, hàng đêm đau đến tận cùng. Cha mẹ như một giấc mơ chỉ đến một lần duy nhất trong đời, nên lòng ta day dứt khôn nguôi. Trong mưa, ta nhìn thấy cha mẹ, cái thủa cơ hàn quay quắt vì miếng cơm manh áo. Mắt ta nhòa đi, nước mưa mặn chát, bóng hình cha mẹ hư ảo, xa xăm. Tháng năm, nắng hay mưa, âu là lẽ tự nhiên. Tháng năm, đến rồi đi, âu cũng là quy luật, vì thời gian là thứ duy nhất con người không thể nắm giữ. Chỉ ký ức ở lại cùng ta mãi mãi. Nhìn nắng mưa
mà nghĩ chuyện cuộc đời, nhìn bước đi của thời gian mà lòng hoang hoải trông tranh, ta tự trách mình đa cảm nên suốt đời đa mang. Thưa các bạn, để khép lại clip này, mời các bạn nghe bài thơ Trên đỉnh Yên Tử, tác giả Chu Minh Khôi, nguồn Góc báo.com. Trên đỉnh Yên Tử, bao kiếp người châm nhang vào mây trắng, nắng chùa đồng thường trụ cõi trôi bay. Đời mỏi rã những bước chân giả tạm, neo vào đâu thành cõi thực nơi này. Ta bồng bềnh trôi về phía rừng mai, chùa Vân Tiêu gác kèo lên sương khói, úp mặt xuống dưới kia là cao rộng, ngước mắt lên sâu thẳm một vực trời. Dao giết đá cho thời gian dừng lại, tháp Huệ Quang trầm mặc sắc phù vân, treo vách núi hương trầm bay ngược gió, tiếng mõ kinh chạy dọc cội nguồn. Từ am nhỏ trúc lâm nghìn phương rọi, nơi non thiêng muôn thuở vọng Phật Hoàng, lửa tam muội thiêu nỗi buồn cháy cạn, chắp tay xin im lặng giữa hoa viên. Kính thưa các bạn, chúng tôi xin chân thành cảm tạ quý bản báo, quý bản trang, quý tác giả cho phép chúng tôi hoàn thiện clip này. Xin cảm ơn các bạn lại hạ cố ghé xem. Thân ái, kính chào các bạn.